Xin chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với ntdChannel. Nếu như bạn là một người hay ghép ảnh và video lại để chia sẻ với bạn bè hoặc cộng đồng thì chắc các bạn đã biết tới phần mềm Proshow Proshow Producer. Phần mềm này giúp chúng ta có thể ghép ảnh và video một cách nhanh chóng, tiện lợi và khá dễ sử dụng. Trong video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt và connect phần mềm này. Để cài đặt thì các bạn có thể lên mạng tải về, đến Google gõ để tìm kiếm, có thể tải về khá dễ dàng. Tôi sẽ không hướng dẫn nữa. Sau khi các bạn tải về thì nó sẽ có hai file, đó là một file cài đặt và một file để connect. Như ở đây thì đầu tiên các bạn hãy cài đặt nó, ấn vào file exe để cài đặt. Nếu như trên máy tính của bạn có phần mềm diệt virus thì tôi khuyên bạn nên tạm thời tắt nó đi để cho quá trình cài đặt được diễn ra tốt hơn. Các bạn cứ ấn next và install, quá trình cài đặt sẽ tự động diễn ra. Quá trình cài đặt đã hoàn tất, các bạn ấn vào finish. Ở đây nó sẽ hỏi các bạn là có muốn khởi động lại máy để hoàn thành không, thì các bạn cứ ấn vào no đi để chúng ta correct nó đã. Để correct thì các bạn vào lại cái folder đấy và vào cái folder là ntd chứa file correct. Các bạn ấn vào file exe này để chạy nó. Đấy, phần mềm diệt virus đã phát hiện ra và xóa đi. Các bạn nên tắt phần mềm diệt virus trước khi chạy cái này. Real time scanning này, turn off đi. Ok, mất rồi, để tôi giải nén lại. Close. Đâu nhỉ? Đây rồi. Để tôi giải nén lại cái file correct vừa nãy. Đây là cái file correct này. Các bạn ấn vào cái file master general enjoy exit. Các bạn mở lại phần mềm. Đấy, quá trình correct đã thành công rồi đấy. Nếu các bạn để ý trên này, sẽ là tên ntd này, là tên người đăng ký bản quyền cho cái phần mềm này. Các bạn ấn bỏ tích ở đây để mỗi lần khởi động thì nó không hỏi nữa. Tắt nó đi. Đây là cái folder mà các bạn có thể kéo ảnh vào đây. Đây là nơi hiển thị các dữ liệu ở trong cái folder đấy. Nếu mà chúng ta muốn cái ảnh nào, ảnh hoặc video nào ấy, chúng ta có thể kéo vào đây. Và file âm thanh của các bạn, ví dụ như music này đi. Đó. Đây tôi sẽ lấy thử một file video này. Thì có video thì các bạn hãy kéo vào phần dưới sau check này, thả ra là ok.
Ở đây sẽ là có cái file demo cho các bạn, video demo. Sau khi các bạn đã chỉnh sửa xong thì để xuất ra video thì các bạn ấn vào phần public và chọn tới phần các bạn mong muốn như xuất public ra đĩa Blu-ray này, DVD này, YouTube này. Đây là một vài phần được nhiều người dùng, Facebook nữa. Thì theo tôi thì để xuất ra file có chất lượng và nhẹ thì các bạn nên chọn vào phần YouTube và ấn vào phần Create. Sau khi các bạn ấn vào phần Create, nó sẽ ra một cửa sổ mới. Ở đây các bạn không cần phải chọn điền cái này, các bạn chỉ cần ấn vào phần Save Video to My Computer để chúng ta có thể chỉnh sửa. Đấy, chúng ta ấn vào New và sẽ chọn nơi New file này. Sau New xong thì các bạn sẽ chỉnh sửa và up lên YouTube sau. Ok, vậy là tôi đã giới thiệu với các bạn về phần mềm Proshow để chúng ta ghép ảnh, video, chia sẻ lên cho bạn bè và cộng đồng một cách dễ dàng. Hẹn gặp lại các bạn trong các video lần tới.